Xin chào tất cả mọi người, Link to the World đã quay trở lại rồi đây. Hãy cùng mình trải nghiệm ngày thứ 2 trong chuyến học tập 6 ngày 5 đêm tại Tokyo, Nhật Bản nhé. Chương trình được tài trợ toàn phần bởi công ty Renova và cộng đồng Việt Nam Alumni Mentoring. Sáng ngày thứ 2, chúng mình đã dự kiến dậy thật sớm để đến đền Minh Trị ở khu Shibuya. Kết quả là ai nấy đều mệt phờ do ngày hôm trước đã bay cả đêm và đi bộ cả ngày đến tối muộn nữa. Chúng mình đành lỡ hẹn lần này, và nếu các bạn cũng bay đêm từ Việt Nam sang Tokyo thì hãy nhớ để chống lịch trình sáng ngày hôm sau để có thể hồi phục sức khỏe và năng lượng nhé. Chúng mình chính thức bắt đầu ngày thứ 2 lúc 10 giờ sáng. Lúc bước ra khỏi khách sạn thì mình không khỏi bất ngờ, hầu như mọi người đều mặc trang phục màu tối như đen và xám, đi lại cũng rất nhanh và hối hả. Người dân thường sẽ đi bộ rất nhiều và di chuyển bằng tàu điện vì vừa tiết kiệm lại vừa tiện lợi nữa. Taxi thì khá là đắt đỏ, tuy nhiên thường sẽ có những ưu đãi riêng dành cho người lớn tuổi. Ánh nắng ở Nhật rất đẹp nên chúng mình cũng dừng lại chụp vài bức ảnh để làm kỷ niệm. Mình cảm thấy không khí ngày thứ 2 khác hẳn với ngày chủ nhật hôm trước. Có vẻ là ngày mọi người đều đi làm nên những địa điểm công cộng ở Nhật mình thấy khá là yên lặng. Kiểu mọi người sẽ thường không tụ tập nói chuyện với nhau trên đường, hay thậm chí khi đeo tai nghe cũng sẽ chỉnh âm lượng vừa phải để không ảnh hưởng đến người khác. Hôm nay chúng mình sẽ cùng cô Joe đi ăn trưa. Tuy nhiên chúng mình đến sớm hơn giờ đặt bàn và chưa được vào, nên cả bọn rủ nhau ghé qua một siêu thị nhỏ gần đó. Nhật Bản thì đúng chuẩn thiên đường cho những người thích ăn đồ ngọt luôn ý, vì có rất nhiều loại bánh kẹo ngon, đặc biệt là các sản phẩm làm từ matcha như của thương hiệu KitKat thì rất nổi tiếng rồi. Mình thấy ở Nhật họ làm gì cũng tỉ mỉ, chi tiết, đóng gói thì cẩn thận, bao bì thì được trang trí rất đẹp và hương vị cũng rất thơm nữa. Nếu mọi người muốn mua về làm quà thì rất nên nha. Và tinh tinh, nhà hàng đã mở cửa. Trước các quán ăn hầu như đều có các mẫu mô phỏng đồ ăn gần như chuẩn màu, chuẩn size luôn. Chúng mình có thể biết món ăn đó thực tế như thế nào và dễ lựa chọn hơn. Đồ ăn ở Nhật thì phù hợp với bạn nào thích ăn ngọt và có thể ăn mặn nữa. Mình thấy mù tạt ở Nhật rất thơm và ngậy như mùi quả bơ ấy. Theo mình biết, mù tạt ở Nhật có vị khác biệt như vậy do được làm hoàn toàn từ phần củ và đánh nhuyễn ra, nên sẽ không hoàn toàn mịn mà hơi sần một chút. Trưa nay, chúng mình được thưởng thức món Chidashi Sushi. Cơm sẽ có chút ngọt được đặt ở bên dưới, và sashimi cắt theo khối lập phương được nêm nếm và đặt ở bên trên. Như mọi khi thì chúng mình sẽ mời trước khi ăn. Mình được nghe lý do từ cô Joe, đó là người Nhật tin rằng vạn vật đều có các vị thần cai quản, nên việc mời trước bữa ăn thể hiện sự trân trọng với đồ ăn. Hầu như bữa nào cũng có súp miso, và mình được học là cần bê bát bằng cả hai tay để thể hiện sự quý trọng. Ở Nhật rất coi trọng sự riêng tư, nên chúng mình xin phép bác quản lý cho chụp ảnh trong nhà hàng. Nghe xong thì bác quản lý cười quá trời vì đây là lần đầu tiên có người xin chụp ảnh như vậy. May mắn là bác cũng đồng ý, với điều kiện là chụp từ xa và không ảnh hưởng đến đầu bếp. Buổi chiều, chúng mình tham gia 3 buổi chia sẻ từ bác CEO Kiminami, bác Amano, giám đốc kỹ thuật, và bác Hide, giám đốc quan hệ công chúng, tại văn phòng của công ty Renova, tọa lạc ở tòa Kiyobashi Evergrande. Cả 3 buổi chia sẻ đều diễn ra trong không khí sôi nổi và vui vẻ. Mình nghĩ là nhờ có các bác đều rất thân thiện và sẵn sàng chia sẻ thêm những thông tin cả trong công việc và cuộc sống. Bác Kiminami thì tốt nghiệp Đại học Kyoto và từng có thời gian làm tại McKinsey. Bác đã thành lập nên công ty Renova vào năm 2000, ban đầu là công ty tư vấn về môi trường trước khi chuyển sang lĩnh vực năng lượng như hiện nay. Bác Amano thì cứ bảo sợ kỹ thuật sẽ khô khan, nhưng chúng mình nghe mà say mê luôn, đặc biệt là về cách làm thế nào để tính toán được tuổi của một ngọn đồi. Hai bác Hide đùa rằng như tên của mình, phương châm của bác là không hide, không giấu bất kỳ điều gì. Kết thúc buổi chia sẻ, chúng mình chuẩn bị các món quà mang từ Việt Nam như một lời tri ân và cảm ơn đến các bác. Chúng mình cũng nhận được quà từ Renova. Hơn hết với bọn mình, chuyến đi này đã là một món quà lớn nhất rồi. Chiều tối chúng mình đi dạo khu Ginza nằm gần Hoàng cung Nhật Bản, nơi được xem là một trong những trung tâm mua sắm nổi tiếng nhất Tokyo. Các tòa nhà đều được thiết kế và xây dựng mang cá tính của mỗi thương hiệu. Đi dạo loanh quanh rồi chúng mình lại lạc vào cửa hàng của Daiso. Ngay lập tức mình bị thu hút bởi những món đồ tiện lợi mà mình chưa từng được biết. Ví dụ như chai xịt giúp quần áo không bị tích điện vào mùa đông. Ở đây, lần đầu chúng mình được trải nghiệm việc thanh toán tự động nên cũng hơi lúng túng. Sau khi dành nhiều thời gian hơn dự kiến ở Daiso thì chúng mình di chuyển đến nhà hàng Jin Tai Fung ăn tối với bác Neil. Bác tốt nghiệp trường đại học Keio và hiện đang giữ chức giám đốc bộ phận Global Business Development. Bác cũng là người đã giúp kết nối chúng mình với rất nhiều công ty và chuyên gia trong các ngày tiếp theo, nên việc được gặp và nói chuyện với bác là điều bọn mình rất háo hức. Tưởng chừng đến nơi rồi nhưng chúng mình không tìm thấy lối lên tầng do chỉ tìm được thang máy riêng tư dành cho khách VIP. Loay hoay một hồi thì hóa ra phải di chuyển vào bên trong tòa nhà mới có thang máy chung cho tất cả mọi người.
Và cuối cùng chúng mình cũng đến được nơi ăn tối rồi. Chúng mình đã được lắng nghe bác Neil chia sẻ và học hỏi rất nhiều. Bất ngờ là các bác lãnh đạo của Renova đều khuyên rằng do what you love what you do. Làm những gì mình yêu và yêu những gì mình làm. Cùng với đó là hãy dám thử và dám chấp nhận rủi ro. Expertise, work-life balance, your miniatures. Khi chọn đồ uống trong các bữa ăn, mình thường sẽ chọn trà ô long. Và chúng mình cũng phát hiện ra rằng grapefruit hóa ra không phải nước nho mà là nước bưởi. Mọi người hãy chú ý khi chọn đồ uống nhé. Din Tai Fung có món xỉu long bao rất nổi tiếng nữa. Nếu có dịp thì mọi người nhớ ghé thử nhé. Cách phục vụ ở đây cũng khá độc đáo. Sẽ chờ tất cả mọi người hoàn thành xong phần ăn của mình rồi mới lên món tiếp theo. Vậy nên chúng mình kết thúc bữa ăn này khá muộn, lúc đó là khoảng 9:30 tối. Sau khi ăn tối thì bác Neil đi bộ về cùng chúng mình luôn. Thực sự là ở Renova ai cũng rất chu đáo và nhiệt tình. Chúng mình luôn cảm thấy rất may mắn và biết ơn vì các bác đã dành thời gian quý giá cho chúng mình. Và chúng ta đang đưa người anh của chúng ta, bye anh. Hope to see you in the near future. Goodbye. Sau 2 ngày thì anh Khang cũng cần quay trở lại Nagoya để tiếp tục công việc. Chúng em cảm ơn anh Khang rất nhiều vì đã nhiệt tình hướng dẫn. Vậy là cũng gần nửa đêm rồi. Mọi người nghĩ chúng mình sẽ kết thúc một ngày như vậy sao? Vậy là 7 con người đam mê khám phá đã bắt đầu chuỗi ngày phá đảo 7-Eleven. Hello everyone, welcome to 7-Eleven of Tokyo, Japan. Tiến, come here. I'm so shy. Con được camera. Tiếng đẹp xứ. Linh tố. Tố đẹp xứ. Victor Desuka. Dạ. Thì là Joru. Onegaishimasu. Onegaishimasu. Chúng mình đang đi tìm bánh su kem vì hôm ăn bánh su kem ở Odaiba ngon quá. Phải nói là ngập kem luôn ấy. I think you should be an ambassador of Naruto. You can name. Thank you. Your name is Naruto. Thank you. Naruto. Tomorrow I will pick the lucky one to call me Great Cup. Ở trong này. Cool. Lúc này thì mình đang cosplay nhân viên bán hàng cho sản phẩm mochi kem. Nhưng mọi người đã từ chối mình. Đùa chút thôi, hầu như ngày nào chúng mình cũng mua quá trời đồ ăn ở đây vì quá ngon mọi người ạ. Gì cũng muốn mua ấy. Ở Nhật khi thanh toán thì đều có máy nhận và trả tiền tự động, nên chúng mình lại có thêm một trải nghiệm mới nữa. Manhwa. Very good, very good. Tasty. Cái đấy nó có ngon hơn là dorayaki không? Ăn ở đây. Cái bé nước. Rút kinh nghiệm từ buổi tối hôm qua, khi mà chúng mình hẹn sẽ gặp nhau lúc 10 giờ tối, nhưng ai cũng quá mệt mà say giấc nồng lúc nào không hay. Thì hôm nay chúng mình đã thành công hẹn hò tập trung tại một phòng duy nhất, phòng của Kiên. Rất cảm ơn Kiên đã cho chúng mình một cứ điểm để tập trung sau 10 giờ tối hàng ngày. Có lẽ nhờ quãng thời gian hơn 3 tháng chuẩn bị thì 7 người chúng mình đã cực thân thiết nhau rồi. Chúng mình ngồi lại với nhau, tổng kết trải nghiệm cả ngày và lên tinh thần sẵn sàng cho những ngày tiếp theo. Giờ này các bạn. Cũng chả nhớ chúng mình nói gì mà say sưa đến 2 giờ sáng nữa. Chỉ nhớ là ngày nào cũng nói mà không hết chuyện vì quá hạnh phúc và cảm thấy may mắn.
Vậy là một ngày nữa đã trôi qua. Hãy cùng đón chờ ngày thứ 3 của chúng mình nhé. Thank you and see you.